Xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đến với kênh Trải nghiệm 21 ngày. Hôm nay tôi tham dự thánh lễ tại nhà thờ Giáo xứ Gia Định thuộc Giáo hạt Gia Định, Tổng giáo phận Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Từ ngã tư chợ Bà Chiểu đi thẳng vào đường Bùi Hữu Nghĩa khoảng 200 m. Rồi nhìn về phía trái, ta sẽ thấy một ngôi nhà thờ kiên cố với tượng Thánh Tâm Chúa Giêsu đứng uy nghi trên nóc tiền đường nhà thờ, đang mở rộng đôi tay đón mọi người. Đó là nhà thờ Gia Định, đã đứng vững chãi trên mảnh đất sình lầy của thành Gia Định cổ xưa cho đến bây giờ. Người địa phương còn gọi là nhà thờ Thánh Mẫu, vì trước năm 1975, trong khuôn viên nhà thờ có ngôi trường mang tên Thánh Mẫu. Nhiều người khác gọi là nhà thờ Bà Chiểu vì gần chợ Bà Chiểu. Vào khoảng năm 1860, một số giáo dân từ miền Đông Nam Bộ như Bún, Lái Thiêu, Thủ Dầu Một, v.v. gặp khó khăn trong đời sống đức tin, đã rời bỏ nơi chôn nhau cắt rốn, tìm đến đất Gia Định. Có thể nói, đây là vùng đất hứa, là nơi trú ẩn an toàn cho giáo dân đang bị bách hại. Một số gia đình đã định cư gần rạch Cầu Bông. Sau đó, nhiều anh chị em giáo dân từ những nơi khác cũng tìm đến lập nghiệp. Chẳng bao lâu, con số lên đến cả ngàn người. Để giúp giáo dân có nơi thờ phượng Chúa, năm 1867, Linh mục An Tôn Võ Ngọc Triêm, cha sở họ Thị Nghè, mua được một miếng đất sát rạch Cầu Bông, và một giáo dân ở họ Bún dâng một ngôi nhà ngói cạnh đó. Ngài liền nới rộng thêm để làm nhà thờ. Đây là ngôi nhà thờ đầu tiên mang tên nhà thờ Cầu Bông. Lúc này, số giáo dân chỉ còn khoảng 200 người. Vì phần lớn đã hồi cư, số khác gia nhập họ Tân Định. Do triều cường liên miên từ rạch Cầu Bông cùng với hệ thống sông ngòi chằng chịt khiến cho việc đi lại gặp khó khăn. Sau đó, con rạch bị lở nên địa điểm nhà thờ được dời đến bên cạnh trường Nguyễn Đình Chiểu ngày nay, đối diện với Lăng Ông Đức Tảo Quân Lê Văn Duyệt, hay còn gọi là Lăng Ông. Năm 1875, ngôi nhà thờ thứ hai này xuống cấp, không thể sử dụng được nữa. Nhiều gia đình Công giáo, chủ yếu là người ở Lái Thiêu và chợ Quán, dâng hiến tiền của để gia đình mua đất. Xin phép dời nhà thờ từ chỗ đối diện Lăng Ông đến địa điểm hiện nay 280 Bùi Hữu Nghĩa, phường 2, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, dựng lên ngôi nhà thờ thứ ba. Đến tháng 6 năm 1911, nhà thờ xuống cấp nghiêm trọng. Cha Phaolô Quy quyết định xây lại, nhưng vì tài chính eo hẹp nên chỉ xây cột bằng gạch, vách ván, cung thánh và phía sau phòng thánh xây vách gạch không mấy kiên cố. Mãi 3 năm sau mới được Đức Cha, Đức Thầy Mão làm lễ cung hiến và khánh thành vào ngày 28 tháng 5 năm 1913. Ngôi nhà thờ thứ tư này được tu sửa nhiều lần mỗi khi xuống cấp. Ngôi thánh đường đồ sộ như hiện nay là ngôi nhà thờ thứ 5, được cha Francisco Xavier Trần Công Mưu, cha sở thứ 8 khởi công xây dựng từ năm 1935. Và 10 năm sau, đến ngày 29 tháng 1 năm 1945, cha Francisco Xavier Mưu về với Chúa. Ngôi nhà thờ mới tạm xong. Kế nhiệm là cha sở Jacobe Huỳnh Văn Của, đã hoàn chỉnh và được các cha sở sau nâng cấp mỗi khi có sự cố. Về việc chuyển tên, năm 1931, hai thành phố lớn Sài Gòn và Chợ Lớn được sáp nhập làm một, lấy tên là vùng đất Sài Gòn Chợ Lớn. Trong đó có tỉnh Gia Định được chia làm 4 quận: Gò Vấp, Hóc Môn, Nhà Bè và Thủ Đức. Họ Cầu Bông thuộc quận Gò Vấp, và kể từ đầu năm 1934,
họ Cầu Bông được tòa giám mục chính thức đổi tên thành họ Gia Định cho đến ngày nay. Về sinh hoạt giáo lý, giáo xứ hiện có khoảng 1.000 em học các lớp giáo lý phổ thông, được chia thành 5 ngành theo phong trào thiếu nhi thánh thể. Chiên, các em 4 năm tuổi được học thuộc kinh, tìm hiểu về giáo lý qua các bài hát, tô màu tranh ảnh. Ấu, học giáo lý rước lễ trong 3 năm. Thiếu, học giáo lý thêm sức trong 3 năm. Nghĩa sĩ, học về thánh kinh, bí tích, phụng vụ. Hiệp sĩ, học về giáo hội và luân lý Kitô giáo. Sau đó các em được rước lễ bao đồng. Sau đó, em nào có tinh thần tông đồ sẽ tiếp tục được huấn luyện để trở thành dự trưởng, tiến đến huynh trưởng, những giáo lý viên tương lai. Các lớp giáo lý Tân Tòng và giáo lý hôn nhân do chính cha sở dạy với sự cộng tác của các cha phó và một vài giáo dân xuất thân từ các dòng tu am hiểu về giáo lý, dạy trong các trường hợp học viên không thể sắp xếp giờ đi học chung được. Các hội đoàn có các bà mẹ Công giáo, Bác Ái Vinh Sơn, dòng Ba Cát Minh, Lego Maria, Phạt Tạ Thánh Tâm, ban phục vụ. Lời kết, nhờ sự hy sinh hết lòng vì đoàn chiên của các vị mục tử và hầu hết giáo dân đạo đức, nhiệt tình, quý trọng vâng lời các chủ chăn, nên đại gia đình họ Đạo Gia Định đã không ngừng tiến triển vững mạnh về số lượng cũng như về lòng đạo đức. Từ con số khởi đầu là 200, ngày nay giáo xứ đã có trên 10.000 giáo dân. Cánh đồng truyền giáo đã phát triển mạnh mẽ. Ước mong giáo xứ ngày càng phát triển trên con đường nhân đức, và mỗi giáo dân trong đại gia đình họ Đạo luôn noi gương trái tim Chúa Giêsu, bổn mạng giáo xứ, sống hiền lành, khiêm nhường và mở rộng trái tim giúp đỡ mọi người, làm cho nước Chúa ngày càng lan rộng. Cảm ơn các bạn đã xem xong video clip này. Nếu thích vui lòng nhấn like, share, subscribe và chuông để nhận được video clip mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.